Cho thịt ba dọi vào bia ngâm một chút, có thể làm tốt hơn bên ngoài. Khách sạn còn có thịt ba dọi giòn ngon nữa. Chuẩn bị 1 cân thịt ba dọi cho vào bia ngâm 10 phút, sau đó cho hành lá và gừng, 1 muỗng dầu hào, cho nửa gói bột muối ớt, một ít dầu ăn vào, thoa đều và ướp trong 10 phút. Sau đó lấy hành gừng bỏ ra, cho 1 muỗng bột thô vào, bọc bột lên bề mặt thịt, tiếp tục ngâm 15 phút nữa. Dầu trong nồi nóng cho thịt đã ướp vào, toàn bộ quá trình chiên chậm với lửa nhỏ, chiên cho đến khi hai mặt vàng vàng, như thế này là có thể ra khỏi nồi. Thịt ba dọi trên muối ớt làm như vậy, ngon hơn mua bên ngoài, thơm cháy giòn, kết hợp với rau diếp, ăn cơm hay uống rượu bia đều rất ngon. Xem được rồi nhanh tay làm đi.